thỏ và rùa. Đã từng có một con thỏ làm bạn với một con rùa. Một ngày nọ, thỏ thách thức rùa trong một cuộc đua. Nhìn thấy rùa đi chậm như thế nào, thỏ nghĩ rằng mình sẽ dễ dàng giành được chiến thắng này. Thế là thỏ đã chợp mắt trong khi rùa cứ tiếp tục đi. Khi thỏ thức dậy, nó thấy rùa đã về đích. Trước sự phấn đấu, quyết tâm của mình, rùa đã chiến thắng cuộc đua trong khi thỏ đang bận ngủ. Bài học rút ra từ câu chuyện. Thực sự có một vài bài học đạo đức mà chúng ta có thể học được từ câu chuyện này. Từ nhân vật thỏ cho thấy sự tự tin quá mức, xem thường đối thủ đôi khi có thể hủy hoại chính mình. Trong khi rùa dạy chúng ta về sức mạnh của sự kiên trì. Ngay cả khi biết trước tỷ lệ thành công, chiến thắng không cao, nhưng đừng bao giờ bỏ cuộc, vì cuộc sống không phải là ai nhanh nhất hay mạnh nhất, mà là ai là người kiên định nhất.